cần tay em liền nhường. Anh thấy hoa cứ nhảy ra chạm chớp. Sảng sỡ chứ lì. Ở đất này mồi chẳng chịu nhả mồi ra. Anh nhả làm sao chứ lì. Giật một cái em cho nghe vào rong đấy các bác ạ. Giỏi quá anh chàng à. Thế này các bác ơi. Sao? Thôi nếu táo mãi rồi để em đi móc cái mồi câu con ếch không kẻo chưa nhá. Anh chàng ơi. Cái gì thế hả bác ơi? Mấy hôm nay mưa rào, anh nhảy ra nhiều quá anh chàng ạ. Đâu? Đây, nhiều quá. Sao này thế? 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10 con. Gớm cứ lao sao cả cái mặt hồ đấy các bác.